Asia Group, 26 năm, một chặng đường phát triển bền vững. Được thành lập từ ngày 16 tháng 6 năm 1996, Asia Group tiền thân là công ty trách nhiệm hữu hạn với 30 công nhân, vốn khởi nghiệp 11 tỷ 900 ngàn đồng. Bắt nhịp xu thế hội nhập và phát triển, vào năm 2009, Asia Group đã chuyển đổi sang loại hình cổ phần và tăng quy mô vốn hoạt động lên 36 tỷ. Với tên gọi chính thức là Công ty Cổ phần Á Châu, tên viết tắt tiếng Anh là Asia Group, là công ty mẹ của nhiều công ty thành viên, đơn vị trực thuộc. Asia Group đã đi qua hơn 2 thập kỷ phát triển trong việc cung cấp các sản phẩm và dịch vụ có chất lượng cao, phù hợp với nhu cầu thị hiếu của mọi đối tượng khách hàng. Với phương châm chất lượng vàng, niềm tin vàng, Asia Group hiện đang là thương hiệu uy tín, được nhiều khách hàng trong và ngoài nước chọn làm đối tác lâu dài. Ngoài việc không ngừng cải tiến chất lượng sản phẩm, hàng hóa và dịch vụ, nhằm đáp ứng thỏa mãn nhu cầu ngày càng cao của khách hàng, Asia Group luôn xem nguồn nhân lực là tài sản vô giá của doanh nghiệp. Asia Group luôn quan tâm, chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng kiến thức cho cán bộ nhân viên, bố trí đúng người đúng việc để đảm bảo sự phát triển bền vững và có kiểm soát. Năm 2012, Asia Group đã bắt đầu kiểm soát doanh nghiệp bằng KPI và áp dụng hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế ISO 9000. Hiện tại, với 11 đơn vị thành viên và trực thuộc, Asia Group đã tạo công ăn việc làm cho trên 1.000 lao động tại các địa phương. Khi mới thành lập, Asia Group chọn xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh làm địa bàn xuất phát điểm. Trải qua 26 năm, từ một xí nghiệp khai thác, sản xuất và xây dựng công trình quy mô nhỏ, đến nay, Asia Group đã trở thành một tập đoàn đa ngành nghề trong việc sản xuất hàng hóa, chế biến sản phẩm và kinh doanh nhiều loại hình dịch vụ. Asia Group đã đầu tư và xây dựng tòa nhà tại 25 đường Lê Lợi, thành phố Nha Trang làm trụ sở và từng bước đa dạng hóa sản phẩm, hàng hóa và dịch vụ như dịch vụ vận tải hành khách, khai thác mỏ đá, sản xuất vật liệu, san lấp mặt bằng, xây dựng dân dụng, giao thông và công nghiệp, du lịch, vệ sĩ, bất động sản, yến xào, đến đào tạo nghề các bậc sơ cấp, trung cấp, liên kết đào tạo cao đẳng và đại học. Hoạt động nổi bật của Asia Group hiện nay là cụm công ty khai thác mỏ, sản xuất vật liệu xây dựng ở xã Diên Thọ. Hệ thống vận tải hành khách có 200 chiếc taxi và xe ô tô điện các loại, phục vụ nhu cầu đi lại của khách du lịch và người dân trong tỉnh. Năm 2016, Asia Group đã chuyển đổi tòa nhà văn phòng 25 Lê Lợi thành khách sạn Asia Home, xây dựng trụ sở mới, rời văn phòng về tòa nhà tại số 1028 đường 2 tháng 4, thành phố Nha Trang. Nơi đây là trung tâm điều hành chính và cũng là trụ sở của các công ty thành viên, đơn vị trực thuộc. Đặc biệt, trong đó có trường trung cấp kinh tế, kỹ thuật Trần Đại Nghĩa. Tính đến năm 2020, trường đã đào tạo hơn 3.500 học sinh, đóng góp đáng kể vào việc bổ sung nguồn nhân lực lao động cho tỉnh. Nguồn vốn hoạt động và tài sản của Asia Group hiện nay đã đạt 1.200 tỷ đồng, gấp hơn 100 lần vốn khởi nghiệp. Nguồn nhân lực tăng gần 45 lần, tạo việc làm ổn định cho hàng ngàn nhân viên, đóng góp không nhỏ vào ngân sách của tỉnh. Tính đến năm 2021, doanh nghiệp đạt tổng doanh thu gần 1.350 tỷ đồng, nộp ngân sách 222,5 tỷ đồng, thu nhập bình quân của người lao động đạt 9,5 triệu đồng cho một người trên một tháng. Trong những năm qua, Asia Group đã vinh dự nhận nhiều giải thưởng cấp tỉnh và cấp quốc gia. Nhiều năm liền, Asia Group được Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua sản xuất kinh doanh và dịch vụ. Với sứ mạng mang đến cho quý khách hàng sử dụng sản phẩm dịch vụ sự hài lòng tối đa với chi phí tối thiểu, Asia Group sẽ tập trung đầu tư vào năng lực cốt lõi, phát triển thị trường, mở rộng ngành nghề để phát huy thế mạnh hiện có của doanh nghiệp, cũng như hợp tác với các đơn vị có thế mạnh dựa trên quan điểm thấu hiểu lẫn nhau và các bên cùng có lợi. Đồng thời không ngừng mở rộng lĩnh vực hoạt động sản xuất, kinh doanh các loại hình khác trên cơ sở nghiên cứu kỹ các loại hình dịch vụ, sản phẩm mới, sản phẩm khoa học công nghệ, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Chắc chắn bằng sự cố gắng của mình, Asia Group sẽ luôn có vị thế và chỗ đứng vững chắc để góp phần vào công cuộc đưa Khánh Hòa phát triển đúng với tiềm năng vốn có. Ông Hồ Minh Châu, Chủ tịch kiêm CEO Asia Group nhấn mạnh, sau khi tình hình dịch bệnh Covid-19 cơ bản được kiểm soát, cộng đồng doanh nghiệp ở Khánh Hòa cũng như các địa phương khác trong khu vực đang nỗ lực phục hồi sản xuất, kinh doanh, v.v. Khảo sát khó khăn từ nhiều doanh nghiệp cho thấy, sau tổn thất do ảnh hưởng từ dịch Covid-19, các doanh nghiệp cần có phương án phòng ngừa rủi ro,
Xây dựng quỹ dự phòng vì bất cứ tình huống gì cũng có thể xảy ra. Nếu không có quỹ này thì doanh nghiệp có thể phải đối mặt với việc phá sản, hoặc có nỗ lực duy trì thì cũng lâm vào tình trạng kiệt quệ nếu không có nguồn quỹ dự phòng và sự hỗ trợ từ phía nhà nước. Theo ông Hồ Minh Châu, Chủ tịch kiêm CEO của Asia Group, trong giai đoạn dịch Covid-19, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp giảm sút 80% so với trước dịch bệnh. Những tháng vừa qua, do ảnh hưởng của dịch, doanh nghiệp đã phải căng mình đối phó phòng chống dịch nhưng vẫn phải duy trì hoạt động công, hỗ trợ nhân công, khấu hao máy móc, vân vân, vẫn phải gồng mình chịu lỗ. Không chỉ khó khăn về tài chính mà một khó khăn khác, lâu dài hơn là thiếu hụt nguồn lao động. Trước dịch, khó khăn về lao động trong các lĩnh vực dịch vụ vận tải và du lịch đã có. Nhưng sau thời gian nghỉ dịch Covid-19, hàng trăm lao động bỏ việc, nghỉ việc trở về quê. Việc tuyển dụng người lao động càng khó khăn hơn, doanh nghiệp muốn phát triển hơn cũng khó thực hiện. Có thể thấy, các doanh nghiệp đang phải đối mặt với nhiều nỗi lo, trong số đó giá cả hàng hóa đầu vào như vật tư sản xuất, xăng dầu chạy máy gia tăng đang làm đau đầu các nhà sản xuất. Một trong những lĩnh vực đang đối mặt với bài toán giá cả gia tăng gần đây là lĩnh vực sản xuất vật liệu xây dựng. Dịch vụ vận tải hành khách tăng cao do những tác động từ dịch bệnh Covid-19 từ nhiều tháng trước và gần đây là sự bất ổn chính trị trên thế giới gây nên. Bên cạnh đó, trước đây, do tình hình dịch bệnh Covid-19 phức tạp, nhiều doanh nghiệp phải dừng hoạt động hoặc sản xuất gián đoạn nên hàng hóa tồn kho lớn. Phương tiện vận tải không hoạt động nên chi phí bảo trì cao. Từ đó, mất đi sự cạnh tranh trên thị trường cũng như tâm lý người dân e ngại di chuyển. Ngành vận tải, cho dù được chính quyền cho phép hoạt động trở lại 100%, nhưng trên thực tế đội ngũ lái xe thiếu. Khách du lịch đến thành phố Nha Trang, Khánh Hòa rất thấp, cũng như người dân địa phương đi lại giảm so với thời gian trước đây. Trong giai đoạn dịch bệnh bùng phát, Asia Group đã chủ động và thường xuyên chăm lo đến đời sống cán bộ nhân viên, trả lương cơ bản để giữ chân người lao động, trợ cấp phụ cấp các khoản từ quỹ dự phòng của đơn vị cũng như thăm hỏi động viên, tặng quà những đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt, tặng nhu yếu phẩm cho nhân dân nơi địa phương đóng quân, hỗ trợ cho cán bộ nhân viên các thủ tục cần thiết để hưởng các khoản trợ cấp từ chính phủ. Nhờ cách làm đó, hầu hết cán bộ nhân viên vẫn gắn bó với đơn vị. Tại Asia Group, từ giữa tháng 10 năm 2021 đã dần trở lại trạng thái bình thường mới. Mở đầu là lĩnh vực sản xuất vật liệu xây dựng và vận tải của doanh nghiệp, tiếp đến các lĩnh vực khác như dịch vụ, đào tạo nghề, vân vân đã từng bước khởi động lại. Từ 24 tháng 10 năm 2021, việc nới lỏng các điều kiện để các hoạt động sản xuất, kinh doanh diễn ra được thuận lợi hơn cũng được ban hành. Gần 90% xe taxi của Asia Group đã trở lại hoạt động. Đến tháng 12 năm 2021, Asia Group đã hoàn thành đóng tất cả các khoản thuế phí, tiền bảo hiểm xã hội cho nhà nước, cũng như thanh toán đầy đủ cho khách hàng có quan hệ giao dịch mua bán của Asia Group. Hiện Asia Group đang từng bước thích nghi với tình hình bình thường mới và đang xây dựng kế hoạch sản xuất kinh doanh cho những năm tiếp theo, điều chỉnh cho phù hợp với thực tiễn, chú trọng các KPI về số hóa hoạt động doanh nghiệp, tái đầu tư, vân vân, mở thêm thị trường tiêu thụ và thu hút khách hàng truyền thống quay lại. Asia Group vui mừng nhận thấy bức tranh kinh tế đang dần có thêm nhiều điểm sáng từ những tháng cuối quý 1 năm 2022, khi doanh nghiệp nỗ lực phục hồi sản xuất kinh doanh. Trong khó khăn, nhưng doanh nghiệp đã tìm ra hướng đi để ổn định được sản xuất, kinh doanh và đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa vật liệu tồn kho và đưa ngành dịch vụ taxi và xe ô tô điện ra hoạt động phục vụ khách hàng. Trong lĩnh vực đào tạo nghề, chú trọng đến việc đào tạo gắn với việc làm, đặc biệt tạo nguồn lao động xuất khẩu nước ngoài và lao động làm việc trong lĩnh vực du lịch tỉnh nhà. Nhiệm vụ trọng tâm của Asia Group trong thời gian tới là vừa triển khai sản xuất kinh doanh hiệu quả, vừa kiểm soát rủi ro về phòng chống dịch, trong đó tập trung vào các vấn đề phòng chống sự lây lan dịch bệnh từ ngành dịch vụ taxi là khách hàng đi xe đến đội ngũ lái xe. Ông Hồ Minh Châu cho hay, Asia Group xác định phục hồi sản xuất kinh doanh không chỉ cho Asia Group mà phải gắn với các đơn vị trong hệ sinh thái của mình và rộng ra là cả cộng đồng doanh nghiệp toàn tỉnh. Asia Group cũng đề nghị với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhanh chóng hỗ trợ các khó khăn, vướng mắc về thủ tục hành chính cho doanh nghiệp để thúc đẩy phát triển kinh tế, giải quyết nhanh những vướng mắc, khó khăn về lao động, lưu thông hàng hóa. Chặng đường sắp tới được dự báo sẽ còn nhiều khó khăn thử thách, nhưng với sự đoàn kết nội bộ, sự hỗ trợ tích cực của các cấp, ngành, địa phương, cùng với việc ứng dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ vào quản trị doanh nghiệp, tin rằng Asia Group sẽ tiếp tục phát triển, đóng góp nhiều hơn nữa vào sự phát triển kinh tế,
xã hội của đất nước và khu vực. Asia Group, chất lượng vàng, niềm tin vàng.